Cuộc họp báo của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đã kết thúc, cuối cùng đã làm rõ về mối quan hệ giữa hai người. Trong sự hối hả và nhộn nhịp của ngành giải trí, mỗi ngày đều tràn ngập nhiều chủ đề và cuộc thảo luận sôi nổi. Là thành viên của nhóm đặc biệt, Phu Sân, chúng tôi luôn chú ý đến những câu chuyện đằng sau màn ảnh dưới một góc nhìn độc đáo. Hôm nay, tôi muốn nói với các bạn về một số chủ đề nóng gần đây về Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh, cũng như cách chúng tôi, với tư cách là những người hâm mộ CP, có thể duy trì khát vọng và nhiệt huyết ban đầu của mình trong vòng tròn đầy rắc rối này. Gần đây, lịch trình của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành tâm điểm của người hâm mộ. Lâm Canh Tân bay từ Thượng Hải đến Bắc Kinh, trong khi Triệu Lệ Dĩnh bay từ Bắc Kinh đến Thượng Hải. Cả hai đều có vẻ bận rộn với công việc và cuộc sống. Tuy nhiên, thông tin về hành trình này đã được một số người có suy nghĩ khai quật và giải thích với những động cơ thầm kín. Ví dụ, những bức ảnh về chuyến du lịch xanh và mua sắm hàng tạp hóa ở chợ ẩm ướt được Lâm Canh Tân chia sẻ trên mạng xã hội, cũng như những chiếc ốp lưng điện thoại di động Kuromi, quần yếm, mũ và các vật dụng khác trên tay anh, đều mang nhiều ý nghĩa đặc biệt khác nhau. Một số cách giải thích này là suy đoán về mối quan hệ giữa hai người và một số là cách giải thích theo sở thích cá nhân của họ. Tuy nhiên, những cách giải thích này thường mang tính chủ quan, phiến diện và dễ dẫn đến những tranh chấp, hiểu lầm không đáng có. Đặc biệt khi những cách giải thích này bị một số cư dân mạng ác ý khuếch đại và lan truyền một cách ác ý đã gây ra rất nhiều rắc rối cho hai người. Trong quá trình này, chúng tôi cũng thấy một số người được gọi là người hâm mộ duy nhất tràn vào khu vực bình luận của chúng tôi và đưa ra một số nhận xét không thân thiện. Chúng tôi sẽ luôn bỏ qua những nhận xét này, bởi vì chúng tôi biết rằng những người hâm mộ thực sự nên tôn trọng sự lựa chọn và quyết định của thần tượng, thay vì mù quáng can thiệp và đổ lỗi cho họ. Đồng thời, chúng ta cũng nên hiểu rằng với tư cách là fan CP, nhiệm vụ chính của chúng ta là ủng hộ công việc và sự nghiệp của hai thần tượng, không can thiệp vào đời sống riêng tư của họ. Tất nhiên, chúng tôi cũng thấy một số hiện tượng thú vị trong quá trình này. Ví dụ, một số người hâm mộ sẽ không hài lòng hoặc thất vọng vì Lâm Canh Tân đã thay đổi hình đại diện liên quan đến nhân vật Phân Sinh. Tuy nhiên, điều chúng ta cần hiểu là với tư cách là một diễn viên, Lâm Canh Tân cần tạo ra những hình ảnh khác nhau cho những vai diễn khác nhau. Thay đổi avatar chỉ là một phần công việc của anh ấy và không có ý thiếu tôn trọng hay phớt lờ người hâm mộ chúng tôi. Vì vậy, chúng ta không nên cảm thấy buồn bã hay mất mát vì điều này. Đồng thời, chúng ta cũng thấy được lực dính và lực hướng tâm trong nhóm Phu Sân. Dù cũng phải đối mặt với những nghi ngờ, hiểu lầm từ thế giới bên ngoài, nhưng chúng tôi luôn kiên định với niềm tin và ý định ban đầu của mình. Chúng tôi tin rằng chỉ cần chúng ta duy trì thái độ lý trí, khách quan và tôn trọng sự lựa chọn, quyết định của thần tượng, chúng ta sẽ tìm được vị trí và giá trị của chính mình trong vòng tròn hỗn loạn này. Trong quá trình này, chúng ta cũng nên ý thức được trách nhiệm và nghĩa vụ của mình. Là fan của CP, chúng ta nên đóng góp công sức của mình vào sự phát triển sự nghiệp của hai thần tượng này. Chúng ta có thể bày tỏ sự ủng hộ và yêu thương của mình bằng cách chia sẻ công việc của họ, tham gia các hoạt động của họ, hỗ trợ các hoạt động phúc lợi công cộng của họ, v.v. Đồng thời, chúng ta cũng nên giữ thái độ lý trí, khách quan, không mù quáng chạy theo xu hướng hay nghe theo lời đồn, để không gây ra những rắc rối, đau khổ không đáng có cho thần tượng của mình. Cuối cùng, điều tôi muốn nói là dù thế giới bên ngoài có thay đổi thế nào đi chăng nữa, chúng ta vẫn sẽ kiên định với ý định và đam mê ban đầu của mình. Chúng tôi tin rằng chỉ cần duy trì thái độ lý trí, khách quan và tôn trọng sự lựa chọn, quyết định của thần tượng thì chúng ta sẽ tìm được hạnh phúc cho riêng mình trong vòng tròn hỗn loạn này. Hãy cùng cổ vũ cho hai thần tượng này và mong chờ những màn trình diễn thú vị hơn nữa của họ trong tương lai nhé!